Có thể bạn chưa biết, hoa mộc quế với tác dụng dưỡng nhan, sáng da, dưỡng tóc, an thần và ngủ ngon chính là một trong những bí kíp làm đẹp của phụ nữ Trung Hoa từ thời xa xưa đến nay. Hello, tài ca hổ Melina. Mật quế hoa cũng là một điểm nhấn tô lên cho